Xin chào anh em nhé, em làm lò sấy từ Điện Biên 2017 đến giờ 2025 cũng được 8 năm rồi. Bắc vào Nam, từ Việt Nam sang Lào sang Campuchia, các loại lò sấy từ lò sấy nóng, sấy lạnh, sấy nhiệt sạch, sấy yên ốc em làm đủ các loại. Nhưng mà lần đầu tiên lắp một cái lò sấy cho khách hàng này em cảm thấy rất là đặc biệt. Từ khi khách cọc cho em 20 triệu đến hôm nay em làm xong cái lò này thì chủ nhà cũng bận chưa đến xem được, và vừa nãy khách hàng cũng đã chuyển khoản đủ hết tiền cho em rồi. Đấy, thì đây bây giờ em sẽ gửi tiền lộc cho chủ nhà. Chủ nhà, lộc của chú em sẽ lấy đây nhá. Lúc nào chủ nhà dạy anh qua lấy nhá. Đấy. Đây cho anh em xem này này. Từ lúc bọn em hoàn thiện xong lò đến hôm nay chủ nhà là chưa được gặp luôn. Lò này gần 100 triệu đấy anh em ạ. Bọn em đến tự xuôi tự túc này, tự nhặt đồ về này. Thấy không? Thoải mái không anh em? Anh em Hà Tĩnh cực kỳ đẳng cấp luôn. Em chưa nhặt đồ, em chưa về khách đã chuyển khoản cho em rồi. Tí nữa em cho anh em xem mặt hình luôn nhá, chuyển khoản luôn nhá.